Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live a love, so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah. But when she falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. She looks so beautiful. Miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khăn thiết sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắc son môi duyên trầu cau đình đám duyên thắm duyên nồng thiền đã sang sông đậu bến uyên ương đang đang đình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay
miếng trầu miếng cao. Ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa. Hai họ tình thông ra giờ khan khít, sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son môi duyên trèo cao. Tình đắng duyên thắm duyên nồng, thiên đã sang sông đậu bến huyền ương. Đình đắng duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cau, ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay miếng trầu miếng cau, ngày xưa chữ tình chữ duyên, ngày nay. Qua rồi năm tháng theo mộng ngàn mơ, nỗi nhung nhớ bao đêm hồn thẫn thờ, say tim giấc mơ thần thiên. Nay vòng tay khát khao đợi chờ, hơi ấm một trời hạnh phúc vô bờ, bên nhau vai ấm vai. Ta dìu nhau lướt trên trời cao, nghe tim hồng rừng trời. Không gian dường như lắng yên, chỉ còn tiếng đôi tim khẽ rung nhạc cõi tiên. Qua rồi năm tháng theo mộng mơ, nỗi nhung nhớ bao đêm hồn thân say tim giấc mơ thần tiên. Nay vòng tay khát khao đợi chờ, nồng nàn hơi ấm một trời hạnh phúc sát bên nhau vài ấm vài. Ta dìu nhau lướt trên trời cao, nghe tim hồng rực cháy. Không gian dường như lắng yên, chỉ còn tiếng đôi tim khẽ rung nhạc cõi tiên. Trong buổi chiều ngày hôm nay, chúng ta đã và đang có mặt tại gia đình nhà gái chúng tôi để chúng ta cùng chứng kiến lễ đính hôn cho đôi trẻ Thế Ninh và Tô Nghiêm được trang trọng diễn ra tại gia đình nhà gái trong buổi chiều nay. Và lời đầu tiên cho phép ban tổ chức chúng tôi thay mặt cho hai bên gia đình xin được trân trọng chào mừng và kính gửi tới sự diện của toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng trân trọng nhất. Để quý vị, duyên phận và tình yêu đã gắn kết và xe duyên cho đôi trẻ Thánh Linh và Quang Nghiêm.
trải qua một quá trình gặp gỡ, tìm hiểu rồi đến yêu nhau. Và cho đến ngày hôm nay, Công đã dành ra toàn được sự đồng thuận của hai bên gia đình chúng tôi. Hôm nay là đại biểu của gia đình nhà trai có sửa sang các mầm lễ vật đến với gia đình nhà gái chúng ta. Trước là thắp hương gia tiên, sau xin phép là để các cụ, các ông, các bà về phía gia đình nhà gái chấp thuận lễ vật để cho hai họ chúng ta tác tình thông gia và vun đắp cho đôi trẻ Khánh Linh và Phương Liêm sẽ trở thành sự nghiệp rể hảo của hai bên gia đình. Và giờ vàng phút ngọc cũng đã đến. Giờ phút này đây, bạn đại biểu hai họ đã và đang đã có mặt trong một bầu không khí hết sức trang trọng và ý nghĩa tại tư gia của gia đình nhà gái chúng tôi để cùng chứng kiến ngày đại hỷ hôm nay. Một lần nữa, chúng tôi xin được chúc mừng niềm vui cho hai họ. Các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, cậu mợ, bạn bè, thanh niên nam nữ của hai cháu. Tôi là chú của cháu Liêm, cũng là đại diện cho trưởng đoàn nhà trai. Trước hết, thay mặt cho gia đình nhà trai cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của quý phụ, ông bà, anh chị và các bạn đã tiếp đón gia đình thật chú đáo. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, trải qua quá trình tìm hiểu của cháu Liêm và cháu Linh được sự thống nhất của hai bên gia đình, hôm nay gia đình chúng tôi có sắm một số mâm sính lễ. Trước hết sang bên này để cho các cháu là thắp hương gia tiên kính báo với các cụ. Cái thứ hai là cũng là thay cho lời cảm ơn đối với sự công sinh thành của bố mẹ cháu Linh đã sinh hạ hai cháu, nuôi dưỡng cháu đến ngày hôm nay. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, hôm nay trong thời tiết đầu hè, sự đón tiếp nồng hậu của quý vị gia đình chúng tôi hôm nay trước hết là gửi tới các cụ, các ông, các bà lời cảm ơn sự đón tiếp, gửi tới các quý cụ, quý ông, các bà chín mâm sính lễ. Trước hết lễ vật tuy nhỏ nhưng thay cho tình cảm của gia đình chúng tôi gửi đến gia đình nhà gái, kính mong sự đón nhận của gia đình nhà gái. Xin cảm ơn. Vâng, kính thưa các quý vị, và vừa rồi thì chúng ta đã được chứng kiến đại diện cho bài thư chuyện với gia đình nhà gái. Và sau đây ban tổ chức cũng xin được trân trọng giới thiệu và kính mời đại diện cho gia đình nhà gái có lời phát biểu giới thiệu về thành phần của gia đình nhà gái hôm nay đón tiếp gia đình nhà trai và cũng như tiếp nhận lễ vật mà gia đình nhà trai đã gửi đến. Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, kính thưa toàn thể quý khách, hôm nay tôi xin tự giới thiệu, tôi là Vũ Văn Vinh, bác của cháu Khánh Linh. Thay mặt cho gia đình nhà gái có đôi lời phát biểu. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, họ nhà trai có lễ hỏi sang bên nhà chúng tôi. Tôi thay mặt cho gia đình nhà gái cảm ơn sự chuẩn bị rất chu đáo của họ nhà trai. Tôi xin thay mặt nhận tơi chầu lễ hỏi và chúng tôi hoàn toàn đồng ý với lời hỏi cưới của gia đình nhà trai. Xin mời hai họ uống nước ăn chầu chúc phúc cho hai cháu. Sau lễ hỏi, xin mời hai họ ở lại dùng bữa cơm thân mật với gia đình chúng tôi. Tôi xin dừng lời chúc sức khỏe các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể quý khách và bạn bè của hai cháu Khánh Linh và Quang Liêm. Tôi xin cảm ơn. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, và như vậy qua lời phát biểu đại diện hai bên gia đình chúng ta giờ phút này, xin mời quý vị sẽ cùng hướng lên sân khấu và chúng ta sẽ cùng chứng kiến cho gia đình nhà gái sẽ đón nhận lễ vật mà gia đình nhà trai ngày hôm nay sẽ chính thức để trao và sẽ để kết tình nhà thông gia. Về phía gia đình nhà trai, ban tổ chức tôi xin được trân trọng kính mời ông bà đến xin hành ra
và chú rể và nhớ định nhà gái xin mời với sự hành cho cô dâu. Kính mời ông bà sẽ cùng lên sân khấu cùng trao nhau bơm trầu cau. Một tràng pháo vỗ tay, chúng ta chúc mừng cho hai họ hôm nay đã chính thức kết tình không gian. Có đường còn mối tình không gian mãi mãi sẽ đưa đời đời bền vững. Vâng, hai quay ra đây ạ, hai ông bắt tay nhau quay ra đây ạ. Vâng, đấy, người phía đây ạ, hai nguyên thủ quốc gia người phía đây ạ. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn. Còn Liêm sẽ cùng lên thắp hương gia tiên và đón cô dâu. Và sau đó thì sẽ bước xuống bên này ra mắt toàn thể con khách kỳ họ. Là một bạn lễ tân sẽ giúp cho gia đình mâm trầu cau. Lễ tân nam và nữ là nữ, còn nam sẽ là bé bê. Hát lên bài hát trong ngày vui trọn đời, mừng cô dâu chú rể nay bền duyên lứa mới. Ngày vui tôi chúc hoa nở trong cuộc đời, nhà trai nhà gái hạnh phúc trong sum vầy. Hát lên bài hát trong ngày vui tuyệt vời, thuyền tân lang trên bến mơ vầy duyên lứa mới. Cùng giai nhân vai sánh vai để xây cuộc đời, dù mưa dù gió hạnh phúc trong tay rồi. Nâng ly ta chúc cầu hạnh phúc lâu bền cho. Trước hết chúng ta cùng nhau thắp lên nén hương lòng kính nhớ tổ tiên. Khôn ngoan nhờ ấm cha ông, làm nên phải đói tổ tông phụng thờ. Đạo làm con chớ hứng hờ, phải đem hiếu kính mà thờ từ nghiêm. Xin thắp lên một nén hương trầm, một nén hương trầm, hương trầm. Thật là lớn và đầu nhiệt. Quý vị sẽ cùng chào đón sự hiện diện của hai cháu, hai con và cũng như sự hiện diện của Thánh Đinh và Tổng Điện. Ok, kính thưa ta để hai bên gia đình và sau đây thì hai cháu, hai con, Thánh Đinh và Tổng Điện xin được cúi đầu kính chào toàn thể hai bên gia đình chúng ta. Kính thưa ta để quý vị và như vậy ước nguyện ngày nào tay trong tay, Thánh Đinh và Tổng Điện được về chung sống bên nhau. Thì hôm nay đây ước mơ đó đã trở thành hiện thực. Ngày chung đôi cũng đã đến đôi với sự nghiệp và cũng như cuộc đời của Thánh Đinh và Tuấn Liêm. Chúng ta xin được chúc mừng niềm vui cho hai họ và chúc mừng cho tình yêu của đôi trẻ chúng ta sẽ mãi mãi bên nhau cho đến ngày tóc bạc rạng long, bách niên dài đao. Gia đình chúng ta sẽ cùng chứng kiến cho đôi đường hạnh phúc ngày hôm nay sẽ cùng chung tay các bài cưới được gửi gắm những ước nguyện, những điều tốt đẹp nhất trên cuộc đời này sẽ đến với tình yêu và cuộc đời sự nghiệp của Thánh Đinh và Tuấn Liêm. Một tràng pháo vỗ tay thật ở lớn lần nữa, chúng ta sẽ cùng chúc mừng cho đôi trẻ. Và hai em sang đây. Đấy, bây giờ thì sẽ mời lên trên bục gì để mình chúc mừng nhau. Chúc sức khỏe cha mẹ đôi bên và kính mời cha mẹ sẽ cùng đón nhận ly trà hiếu trà nghĩa. Và tiếp theo mẹ đi được rồi. Tiếp theo mời lên mẹ. Rồi mời mẹ. Rồi ai bên quan nhìn nhau cười tươi ạ. Chào bạn ơi. Bạn bây giờ mấy mẹ đứng đây cho gia đình và các con các cháu. Mời bà. Đức hoa như chị bà sẽ có sổ bỏ và tặng đất. Mời bố. Vâng ạ, hai con Thánh Đinh và con Liêm xin được kính mời cha mẹ. Chẳng khi nào vui như khi ta có nhau, tình sinh mau cho ta quên bao nỗi đau. Buồn chi ngày chi em ơi xin hãy vui,
lại đây gần bên nhau đôi ta sánh vai. Anh làm tia nắng hồng, em là hương gió thơm, đôi mình quên tháng ngày cho tình dâng ngất ngây. Nhịp bước và hãy tấp lên tình nồng, nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng, nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu đậm sâu. Nhịp bước và hãy tấp lên tình nồng, nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng, nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu dài lâu. Nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng. Nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu dài lâu. Cũng xin phép toàn thể với quan khách em họ cũng ngày này tháng tốt, và hai bên gia đình sẽ chọn ngày đưa dâu và rước dâu sẽ được trang trọng tổ chức vào 8 giờ sáng ngày mai. Và ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng và kính mời sự hiện diện của toàn thể quý quan khách em họ cũng sẽ bước chút thời gian và ngọc và sẽ có mặt tại gia đình ngày mai chúng tôi để cùng chứng kiến phần kiến thức về cung quy. Và sau đây thì xin mời hai bên gia đình Hàn Quốc sẽ cùng lên sân khấu để chúng ta sẽ đến với phần nghi thức lễ vật đại quả. Và xin mời hai bên gia đình. Xin cảm ơn các cụ, các ông, các bà, cô thì chú bác, đặc biệt những nhóm nữ của hai cháu đã tiếp đón gia đình nhà trai nhà tôi có một buổi thành công tốt đẹp, và buổi lễ đính hôn cho cháu hôm nay cũng hoàn tất. Xin một lần nữa xin thành cảm ơn ạ. Cũng xin được trân trọng kính mời ông đại diện cho đoàn đại biểu gia đình nhà gái. Tôi xin thay mặt cho gia đình nhà gái cảm ơn các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể bạn bè của hai cháu Khánh Linh và Quang Liêm. Tôi xin cảm ơn. Chung sao ai còn vấn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước thiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng, và nơi đây có ngôi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng yêu thương. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương, sẽ không còn những buồn, chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau.
ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước thiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có ngôi duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây một kết ơn. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắm hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngắt hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em, gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Đoàn đại biểu của gia đình nhà trai đã có mặt tại gia đình nhà gái chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay để cho hai họ sẽ cùng chứng kiến và chúc phúc và phần lời nghi thức lễ cung quy cho cô dâu Khánh Linh thân dân của buổi chú rể con Điêm. Ban tổ chức tôi được sự thưởng ủy quyền của gia đình nhà gái xin được trân trọng đón tiếp và cũng như kính mời sự hiện diện của toàn thể các vị quan khách hai họ. Gia đình sẽ cùng trở về phía bên trong tư gia để đã cùng rất nước để cùng đồng hòa chung niềm vui cho hai họ. Tôi xin được chào mừng sự diện của toàn thể các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể các vị khách quý đã về dự và chứng kiến nghi thức lễ vu quy cho cô dâu Khánh Linh kết duyên cùng với chú rể Quan Điêm được diễn ra tại gia đình nhà gái trong buổi sáng ngày hôm nay. Chúng tôi xin được chào mừng sự hiện diện quý báu của toàn thể quan khách ngày họ. Đã kính thưa toàn thể quý vị, duyên phận và tình yêu đã gắn kết và sông mông lễ vật đến với gia đình nhà gái chúng ta trước cả thắp hương gia tiên. Sau xin phép toàn thể các cụ, các ông, các bà về phía gia đình nhà gái chúng ta chấp thuận lễ vật và gia đình nhà trai được xin phép rước cô dâu Khánh Linh trở về với gia đình nhà trai được làm dâu con kể từ ngày hôm nay và làm vợ của chú rể Quang Liêm. Giờ đây thì sự hiện diện của hai bên gia đình chúng ta đã và đang chứng kiến ngày trọng đại của hai họ chúng tôi. Xin được cảm ơn sự hiện diện quý vị và chúc mừng cho hai gia đình có một ngày vui thật trọn vẹn và tràn đầy hạnh phúc. Giới thiệu về thành phần của đoàn đại biểu gia đình nhà trai sang xin dâu và cũng như xin phép các ông các bà cùng toàn thể cô dì chú bác bạn bè của hai cháu. Trải qua quá trình tìm hiểu của hai cháu đã xác định là vợ là chồng rồi dựa vào phần của gia đình. Hôm nay tôi thay mặt cho nhà trai có cơ lễ trước hết cho phép các cháu lên thắp hương gia tiên, sau đó là xin phép ông bà để cho chúng tôi được đón cháu Linh và trong tứ bảo là chúng tôi được tổ chức lễ thành hôn cho các cháu. Xin cảm ơn. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, kính thưa các vị khách quý, tôi là Vũ Văn Vinh, là bác của cháu Khánh Linh, thay mặt cho gia đình nhà gái có đôi lời phát biểu.
trải qua thời gian tìm hiểu và được sự đồng thuận của hai bên bố mẹ, cùng với sự đồng ý của chính quyền địa phương đã cho hai cháu đăng ký kết hôn. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, họ nhà trai có cơi trầu trước là để kính nhớ gia tiên họ nhà gái và để xin phép được đón cháu Khánh Linh về làm dâu con ông bà Di Phượng, con cháu họ Mạc họ nhà trai. Tôi xin thay mặt cho gia đình nhà gái chính thức nhận cháu Quang Liêm làm con rể ông bà Sơn Dung và đồng ý để nhà trai đón cháu Khánh Linh về hội trường nhà trai để làm lễ thành hôn cho hai cháu. Cuối cùng, tôi xin chúc sức khỏe các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể quý khách và bạn bè của hai cháu Khánh Linh và Quang Liêm. Tôi xin cảm ơn. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa. Đường đi tuy khó không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng được luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà. Chúc chàng tình xuân đậm đà, một nhà nồng ngát hương hoa. Nay chim đã sơ lòng, tình ta nên duyên vợ chồng. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp mong. Chúc mừng hai họ một nhà, chúc mừng gió mưa thuận hòa. Đường đi tuy có không xa, đường về trong tiếng hoa ca. Chúc nàng đường luôn hạnh phúc bên người chồng yêu mặn mà. Chúc chàng tình xuân đậm đà, một nhà nồng ngát hương hoa. Nghe chim đã sơ lòng, tình ta nên duyên vợ chồng. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có thiếp nàng. Từ đây xa phút long đong, chàng về đã có. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my... Chú rể có hứa rằng cả cuộc đời này sẽ chỉ yêu một mình cô dâu Khánh Linh, có được không? Bây giờ là chia sẻ cảm xúc. Quý vị vỗ tay cho chú rể với tất cả. Cho tình yêu chúng ta. Kính thưa bố mẹ và cô dì, chú bác, ông bà, con viên hai họ, thì trước tiên thì cho con xin được gửi lời cảm ơn đến hai bên gia đình đã có mặt ở đây ngày hôm nay để dự và chung vui với cái ngày trọng đại của hai đứa con. Thì về cảm xúc thì cũng hiện tại là cũng hơi bồi hồi, xúc động và cũng run, nhưng mà vẫn vui, vui là chủ yếu. Thì cũng trong ngày trọng đại này thì cũng xin hứa và cũng là sẽ yêu thương mà vợ con đến trọn đời. Và một lần nữa thì cũng được lời cảm ơn đến con viên hai họ đã có mặt để chung vui cùng ngày trọng đại của hai đứa con.
quý vị những lời chia sẻ cảm ơn tới những đấng sinh thành ta cả cuộc đời này sẽ chọn đẹp. Có hồi hộp, có run nữa. Bây giờ thì em cứ chia sẻ đôi điều. Ngày vui ngày hôm nay thì con cũng cảm ơn con viên hai họ, cô dì chú bác, bạn bè gần xa đã đến đây để chung vui với bọn con. Thì con cũng xin hứa là sẽ yêu chồng con đến hết cuộc đời ạ. Con xin cảm ơn ạ. Máy chuẩn bị đi. Bạn đồng hồ 60 giây, vỗ tay quý vị. Vỗ tay lớn lên. Lớn lên. Đó, đình. Ở những bậc làm cha làm mẹ có những kỷ vật sẽ được trao tặng. Để trao trước nhạc, từ từ thế, để người ghi hình. Duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề đứng bên nhau dẫu trăm ngàn bệ dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh, đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu. Dành cho các con những tình cảm vô cùng quý báu và hết sức ý nghĩa. Và đó cũng là những kỷ vật mà sẽ đi suốt cuộc đời của hai con. Cô bắn thôn làm ta hai gia quyến hoa. Cần có biết bao đêm, anh nằm thao thức vì em. Nụ cười ánh mắt. Mời chú lên ạ, mời chú lên đi cho gia đình chúng ta. Vâng, bây giờ thì dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấm tiếng cười trẻ. Quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền, lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng, vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp. Trong đời ai dẫu vui buồn gian khó, hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết cuộc đời. Anh sẽ và đời này người sẽ mãi che chở cho em. Mình sẽ bên nhau không xa rời, và mình cùng nguyện ước bên nhau mãi thôi. Cô sống trong anh duy nhất trong ai, xin em hãy làm vợ anh em nhé. Trong cuộc hôn từ sau giờ lâu sẽ nắm tay nhau đến mặt mai. Ở bên em bao muôn phiền, lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng, vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp. Trong đời ai dẫu vui buồn gian khó, hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày, hãy làm vợ anh yêu anh đến hết. Chúc phúc hạnh phúc cho chú rể, con liền sẽ duyên cùng với cô dâu Khánh Linh trong buổi trưa hôm nay. Xin
mời quý vị, chúng ta sẽ nổ những tràng vỗ tay thật lớn để cùng chúc mừng nào. Chính thức cho giờ phút thiêng liêng trọng đại này, trong khoảnh khắc này để tổ chức hôn lễ cho cô dâu chú rể, và cũng để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, cho phép cùng làm chương trình xin được chính trọng tuyên bố chương trình tổ chức lễ nhận chúc phúc hạnh phúc cho chú rể và cô dâu buổi chiều nay. Xin mời chính thức được bắt bắt đầu. Thật là mối tình đầu. Và kính thưa tất cả quý vị thân mến, ngày hôm nay đây một ngày rất trọng đại, đưa bên gia đình long trọng tổ chức lễ tình hôn chúc hạnh phúc cho chú rể và cô dâu trở về với gia đình trong buổi trưa nay. Theo sự quan sát của ban tổ chức, đôi có sự diện thật đông đủ của toàn thể các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác. Thay cho lời cảm ơn của gia đình, lời cảm ơn của chú rể, cô dâu tới toàn thể các quý vị khách quý, xin được trân trọng cảm ơn quý vị và xin được chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Các bà, kính thưa các vị khách quý, tôi xin tự giới thiệu, tôi là Vũ Văn Vinh, bác của cháu Khánh Linh. Thay mặt cho gia đình nhà gái có đôi lời phát biểu. Qua thời gian tìm hiểu, hai cháu Khánh Linh và Quang Liên đã được sự nhất trí của hai bên bố mẹ cho tổ chức hôn lễ để chính thức hai cháu trở thành vợ chồng. Chúng tôi gửi gắm cháu Khánh Linh về gia đình ông bà không ra, mong ông bà nhắc nhở thêm, chỉ bảo thêm để cháu trở thành người con dâu hiền hảo, hai gia đình ngày càng thêm bền chặt. Chúc hạnh phúc hai cháu mãi mãi. Xin hết ạ. Tôi xin cảm ơn lời phát biểu đến từ vị trưởng đoàn. Được rồi, sự ghi nhận sự nhiệt tình của các nhà gái hôm nay đã dẫn cháu về hôn trường ngày hôm nay. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, tôi nhất trí với lại lời phát biểu vừa qua của gia đình nhà gái là đã cháu cháu Linh. Tôi cũng thay mặt cho gia đình nhà trai xin đón nhận cháu Linh về làm con dâu của ông Lý và bà Phượng. Và qua đó chúng tôi cũng gửi cháu Liêm qua bên gia đình nhà ông Sơn và bà Dung về làm con rể bên đấy. Chúng tôi mong rằng làm sao cháu Liêm sẽ là một chú rể hảo. Một lần nữa thì báo cáo với tất cả quan viên hai họ qua cái buổi tiệc ngày hôm nay, thay cho lời cảm ơn gia đình ông Lý bà Vượng có sắp một bàn tiệc nhỏ. Lát nữa đây thì cũng xin mời quý vị quan viên hai họ có mặt tại quan trường nâng cốc chúc mừng hồng phúc cho các cháu, và chú chúc cho hai cháu là trăm năm còn hạnh phúc trọn đời nghĩa phu thê. Xin hết ạ. Vâng, kính thưa quý vị, tôi mời hai bác sẽ bước lên phía trước và sẽ cùng các bác thật nhau để chính thức thắt chặt tiền ra. Xin mời quý vị một lần nữa cho gia đình đứng chạm vào tay thật lớn để cùng chúc mừng. Vâng, thưa lời cô dâu chú rể một lần nữa. Xin phúc đại đây, vòng đời của chú rể Quang Liêm, vòng đời của cô dâu Khánh Linh đã chính thức hoàn thiện là một. Và hỏi thân mến, chúng ta đừng tiếc những tràng tay thật lớn, hãy tiếp tục vang lên để chúc mừng hạnh phúc. Vâng, rất là tuyệt vời với cô dâu quý vị. Chú rể Quang Liêm đã trao nhẫn cưới cho cô dâu Khánh Linh. Và sau đây, xin mời cô dâu Khánh Linh sẽ trao nhẫn cưới. Cùng với ông Vũ Thanh Sơn đang chứng kiến và trao nhẫn cho nhau. Xin mời chú rể cô dâu sẽ cùng đón ảnh thức phim đẹp nhất trong buổi trưa ngày hôm nay và không quên dành cho. Kính thưa toàn thể quý vị thân mến, ngày hôm nay đây, ngày trọng đại nhất trời mẹ của chú rể ngày hôm nay đã đón cô dâu Khánh Linh về làm dâu con của mẹ. Kể từ nay thì Khánh Linh sẽ là một thành viên mới, một thành viên của gia đình và nhà trai, và chú rể Quang Liêm sẽ chính thức trở thành một thành viên mới của gia đình và nhà gái. Xin mời mẹ dâu vào lòng. Vâng ạ, vâng, thật là tuyệt vời với không toàn thể quý vị. Và tôi đây xin mời rất là tuyệt vời với không toàn thể quý vị những giây phút rất ý nghĩa trong buổi trưa ngày hôm nay. Và hãy thật bền, hãy dành cho đại gia đình chúng tôi bằng một tràng pháo tay thật lớn vang lên để chúc mừng. Bên đây là chị gái của chú rể ngày hôm nay có dành cho món quà nhỏ để trao cho hai em, chúc cho hai em trăm năm hạnh phúc sống với nhau đến đầu bạc răng long.
xin nhận không được. Xin mời món quà của người bác, cô dâu ạ, sẽ cùng di chuyển đến sân khấu trong món quà ý nghĩa chúc mừng ngày hôm nay. Quà nhỏ trao cho chú rể của dâu, xin được cảm ơn và không thể thiếu một tràng tay thật lớn cùng quý vị ta lên để chúc mừng. Tình em trao nhau bao ngày qua hạnh phúc đôi bên nhau. Xin mời chị Sấn lại chúc anh cùng với đại gia đình cho buổi chương trình ngày hôm nay. Ôi xuân ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi em thêm đẹp xinh mà không thể thiếu những tràng pháo tay thật lớn thật đồng điệu của quý vị đang đến lấy mình, và không thể thiếu những phút giây hạnh phúc bằng những tràng pháo tay thật lớn vang lên đây chúc mừng. Vâng, thật là tuyệt vời và không toàn thể quý vị. Hình ảnh chú rể và cô dâu đang thực hiện nghi lễ cắt bánh tượng trưng cho sự chia ngọt sẻ bùi của đứa bạn trẻ ngày hôm nay. Chú rể và cô dâu của ta sẽ về chung một mái ấm gia đình. Họ đang cùng tay trong tay cắt những tầng bánh gato trong buổi đứa bạn trẻ, và vị ngọt của bánh gato tượng trưng cho vị ngọt ngào của tình yêu hạnh phúc sẽ kém ra từ từ bạn sẽ kém ra nào. Bạn sẽ kém ra bỏ thật nhẹ nhàng, và một tay cái sẽ bịt vào nắp, tay cái bịt vào nắp ạ, và sắc mặt xem độ về phía sân khấu phía dưới ạ. Quý vị ơi, Quảng Liên dành cho Khánh Linh, Khánh Linh dành cho Quảng Liên, và hôm trước đất bền hãy dành cho họ và những tràng pháo tay thật lớn vang lên để chúc mừng hạnh phúc. Và kính thưa quý vị, không biết là anh sẽ nhất tình em trong khóe mắt, sẽ hương trầm trên mái tóc tôi, nhưng lần môi em xuân thắm nét hoa rừng, anh mê uống nhị thơm tràn vị ngọt. Nói đi em lời tự tình thánh thoát, hàng ngàn năm trong một phút êm đềm. Lời tự tình em hãy nói đi em, lời tự tình cũng là lời bơ ngỡ, đêm mà nãy cũng hoa hồng nở. Trong thương bay phơi phới báo duyên lành. Ơi xuân mang ngàn hoa rực rỡ, về cho đôi lứa thêm đẹp xinh mà. Và như vậy rằng là chai rượu đầu tiên đã được tổ chức dễ thường thực hiện như chai rượu thứ nhất tại bên dưới. Và đúng là thời gian đẹp nhất mặt trời, cuộc đời đẹp nhất có người mình thương. Dẫu ai trong yêu thương không bằng sống với người thương mỗi ngày, và niềm mơ ước đó của họ ngày hôm nay đã trở thành sự thật. Họ đã tìm được khúc thông sự hạnh phúc, tìm được người đẹp trước hẹn hò. Vâng, xin mời đại gia đình chúng ta khai ly rượu trong buổi trưa hôm nay đi ạ. Xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng khai ly rượu trong buổi trưa này để cùng tham gia tiệc nướng. Vâng, xin mời chú rể sẽ cùng khai rượu để chúng ta sẽ cùng chúc phúc với chú rể có dâu trong buổi trưa hôm nay cùng với đại gia đình. Xin mời quý vị, chúng ta cùng khai rượu và chúng ta sẽ vui lòng sẽ cùng đứng dậy ạ. Sẽ cùng đứng dậy để cùng cầm ly rượu của mình. Để cùng... Xin mời đại gia đình sẽ cùng nâng ly rượu lên nào. Quý vị ơi, chúng ta sẽ cùng đếm đồng thanh nào. Một, hai, ba. Hôm nay tôi đến chúc mừng một ngày vui của đôi bạn trẻ trong sinh đứa vừa đôi. Xin chúc hai người một tuần trăng mặt đẹp nhất, một cuộc sống bền lâu đến đầu bạc sang long. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nay tôi đến chúc mừng một ngày vui của đôi bạn trẻ trong màn sương mưa vừa đây. Xin chúc chúc hai người một tuần trăng mật đẹp nhất, một cuộc sống bền lâu đến đầu bạc răng long. Rồi khi đã sang này, sang năm nữa này, sang năm nữa, thì con hồng con bé, con nắng con mang rồi cây nhân cây bé và cu nhân cu bé ô lạt là vui mùa. Đưa
Vâng. Nhạc đã trỗi lên rồi cha cha cha. Nào hãy hát theo nhịp cha cha cha. Ta đã hát cho đời cùng trái chín tuyệt vời. Tình yêu sẽ kết duyên đẹp đôi. Một ca khúc chuyện tình cha cha cha. Dành cho lứa tư mình cha cha cha. Đêm giây phút tương phùng luôn mãi mãi không cùng. Bài ca hạnh phúc riêng đôi mình. Ngày mới hoa tươi về gieo khắp nơi. Ngày vui hương hoa về hôn lứa đôi. Hạnh phúc ấm áp trên miền. Bình yên cho đôi yêu thương. Tân lang và gia nhân ước mơ. Tình yêu đó bên đời như trong mơ. Bài ca của chúng mình như câu thơ. Say sưa mối duyên đầu quên đi những cơn sầu. Cầm tay ta hát câu yêu đời cha cha cha. Nhạc đã trỗi lên rồi cha cha cha. Nào hãy hát theo nhịp cha cha cha. Ta đã hát cho đời tương trai chi tiết vời. Tình yêu sẽ kết duyên đẹp đôi. Một ca khúc chân tình cha cha cha. Dành cho lứa đôi mình cha cha cha. Bên giây phút tương phùng nên mãi mãi khôn cùng. Bài ca hạnh phúc riêng đôi mình. Chơi dưới nắng ấm bao la tương xanh không gian lỡ như đang trôi.
rồi năm tháng theo mộng ngàn mơ, nỗi nhung nhớ bao đêm hồn thẫn thờ, say tim giấc mơ thần thiên nay vòng tay khát khao đợi chờ, hơi ấm một trời hạnh phúc vô bờ, bên nhau vai ấm vai. Chỉ còn tiếng đôi tim khẽ rung nhạc cõi tiên. Qua rồi năm tháng theo mộng mơ, nỗi nhung nhớ bao đêm hồn thân say tim giấc mơ thần tiên, nay vòng tay khát khao đợi chờ, nồng nàn hơi ấm một trời hạnh phúc sát bên nhau vài ấm vài. Ta dìu nhau lướt trên trời cao, nghe tim hồng rực cháy, không gian dường như lắng yên, chỉ còn tiếng đôi tim khẽ rung nhạc cõi tiên. Cô chú rể sẽ cùng mở tức xa.
cả người được rằng trên cuộc đời này sẽ không thể thiếu được nhau, nguyện sẽ cùng nắm tay nhau đi đến trọn cuộc đời. Ước mơ đó ngày hôm nay đã trở thành hiện thực. Tất cả hai bên gia đình cũng như quý vị đang chứng kiến cho cô dâu chú rể tay trong tay rất là dòng rượu tình yêu và hạnh phúc, dòng rượu của cuộc đời, và xin được chúc mừng những điều tốt đẹp nhất sẽ đến đối với cuộc đời và sự nghiệp của cô dâu chú rể. Hiện diện trên sân khấu lúc này được là trao những kỷ vật chúc phước cho hai cháu. Xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của bạn. Xin được cảm ơn. Cho cô dâu chú rể và từ đó thì Xuân Quỳnh cũng có những món quà sẵn tặng riêng cho anh chị trong ngày hôm nay. Và tiếp theo thì xin được trân trọng và giới thiệu sự hiện diện của các em sẽ. Tôi mình và những mời gia đình sẽ cùng đón nhận Minh Triệu Hiếu Chủ Nghĩa ngày hôm nay, cha mẹ và xin được chúc một hạnh phúc mấy tình hôn cho cô dâu của Khánh Linh và chú rể đồng điệp sẽ bên nhau cho đến ngày tóc bạc trả đầu. Quý vị, chúng ta đang dự lưu tiểu thân vấn chúc mừng hạnh phúc lễ thành hôn cho cô dâu Khánh Linh. Các bà kính thưa các vị khách quý, tôi xin tự giới thiệu, tôi là Vũ Văn Minh, bác của cháu Khánh Linh. Có đôi lời phát biểu đại diện cho gia đình nhà gái trong buổi tiệc của hai gia đình hôm nay. Lời đầu tiên, tôi xin phép được cảm ơn sự hiện diện của các quý vị, quý khách đã dành thời gian quý báu đến chúc phúc cho hai cháu Khánh Linh và Quang Liêm. Và buổi tiệc của hai gia đình chúng tôi ngày hôm nay. Và để chúc mừng hạnh phúc cho hai cháu, xin mời các quý vị quý khách hãy lân ly chúc hạnh phúc của các cháu luôn luôn viên mãn, hạnh phúc tràn đầy. Tôi xin cảm ơn, tôi xin hết. Tất cả quý vị sẽ cùng hướng về sân khấu. Và đến giờ phút này, ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu vật lý một món quà hết sức ý nghĩa. Và ngay sau đây, của món quà cũng mời toàn thể quý vị chúng ta. Oh,
đi mơ cùng một dân, thức giấc chung một già. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống nhau một đời. Oh.
cơ ta. Đêm yêu đương và bao đam mê ơi, tình yêu đương của riêng chúng mình. Sang bừng lên nhạc hoa tiếng ca, qua tiếng cười anh đều vui rộn vào đất đây. Em như là thiên thần trong mắt anh, thắp sáng tình yêu trong lòng anh giờ phút ý thời. Đêm yêu đương em anh vui lên ơi, đêm yêu đương của riêng đôi ta. Đêm yêu đương và bao đam mê ơi, đêm yêu đương của riêng chúng mình. Em hơi trong đêm nay em và anh trong cùng xanh em ơi vui lên đi. Đắm say đêm yêu đương em anh vui lên ơi, đêm yêu đương của riêng đôi ta, đêm yêu đương và bao đam mê ơi.